Xin chào mọi người, tụi mình On The Mars đây. Sau 2 ngày dạo chơi ở Chương Dịch, tụi mình lại tiếp tục bắt chuyến bay tới thành phố Tây An, thủ phủ của tỉnh Thiểm Tây, Trung Quốc. Sân bay Cam Châu Chương Dịch cũng khá bé thôi, thế nên tụi mình làm thủ tục cũng nhanh. Đường ra tàu bay ở đây cũng gần đến không ngờ. Từ Chương Dịch chỉ mất hơn 1 tiếng bay là đã tới được Tây An rồi. Tụi mình bắt tàu điện ngầm từ sân bay về cổng phía nam thành cổ Tây An. Homestay tụi mình đặt nằm ngay ở đó luôn. Tàu đi qua rất nhiều những hàng thủy sam đỏ rực cuối mùa. Vốn dĩ tụi mình muốn được ngắm thành cổ Tây An lúc tuyết rơi cơ. Thế nào tới đây 4 ngày thì cả 4 ngày đều nắng chang chang. Thời tiết cứ ưu ái quá cũng hơi buồn. Lại là tiết mục trà sữa như mọi lần. Trà sữa Fandosa xin hân hạnh được phục vụ. Tiệm trà sữa này nằm một góc bé tí trong trung tâm thương mại thôi, mà lượng shipper chở lấy đồ cực đông. Tụi mình cũng phải đợi mãi mới tới lượt. Thời tiết cuối năm ở Tây An cực thích luôn ấy. Nắng chan hòa, gió nhẹ nhẹ thổi, đi chơi còn gì thích bằng. Nhưng trước hết là phải đi ăn cái đã. Cả ngày di chuyển nên tụi mình chưa ăn được gì tử tế cả. Góc cây hồng này tụi mình nhìn thấy lúc ngồi trên xe. Xinh quá nên thôi lại xuống đi bộ, tranh thủ ngắm nghía phố phường luôn. Ở Tây An cũng nhiều cây ngô đồng lắm luôn. Đoạn cầu vượt sang đường này nằm đúng góc hàng cây ngô đồng đang thay lá vàng ươm. Đứng giữa hàng cây lá vàng dưới ánh hoàng hôn, bên tai là tiếng người rôm rả, tiếng còi xe tấp nập. Nhưng tụi mình lại chẳng thấy ồn ào chút nào, mà chỉ thấy bình yên thôi. Lá cây ngô đồng nhìn như lá phong phiên bản bự con ấy nhỉ. Đi dạo một lúc rồi tụi mình quay lại chỗ ăn để ăn tối. Hôm nay tụi mình sẽ ăn lẩu hải sản. Quán này tụi mình thấy gợi ý khá nhiều trên Red Note. Quầy đồ ăn ở đây rất đa dạng, tính tiền theo từng khay đồ ăn như thế này này. Có các loại thịt, rồi tôm, cua, ghẹ đầy đủ luôn. Lẩu ở đây sẽ phục vụ mỗi người một nồi nước lẩu riêng. Các vị lẩu cũng như nhiều nhà hàng khác, cũng có vị lẩu cay, lẩu cà chua, lẩu thảo dược, vân vân. Tụi mình ăn được một lúc thì khách bắt đầu tới đông hơn hẳn. Cũng phải thôi, vì vừa ngon rồi lại còn rẻ nữa mà. Ngày thứ hai tại Tây An là ngày mà tụi mình rất mong chờ. Vì hôm nay tụi mình sẽ tới thăm một nơi cất giấu rất nhiều bí ẩn của Trung Quốc cổ đại. Đó chính là lăng mộ Tần Thủy Hoàng. Sau một chặng tàu điện ngầm và một chặng taxi, tụi mình đã tới được cổng công viên Lệ Sơn, một địa điểm cũng nằm trong quần thể khu vực lăng mộ. Quần thể lăng mộ Tần Thủy Hoàng được chia làm 2 khu vực lớn, đó là Lệ Sơn Viên và Binh Mã Dũng. Giá vé vào cửa cho cả 2 khu là 120 tệ. Lệ Sơn Viên là tập hợp các bảo tàng, trưng bày các di chỉ và hiện vật của các hố khai quật trong khu vực lăng mộ. Hố khai quật đầu tiên mà tụi mình ghé thăm là hố khai quật số 9901. Năm 1999, các chuyên gia khảo cổ đã tiến hành khai quật và phát hiện 11 bức tượng gốm.
Phong cách của các bức tượng hoàn toàn khác với các chiến binh đất Nung. Tất cả đều để trần thân trên và mặc váy ngắn phía dưới, tạo dáng ở nhiều tư thế biểu diễn khác nhau. Theo suy đoán của các chuyên gia, họ có thể là những người biểu diễn các hoạt động giải trí cung đình thời nhà Tần. Các bức tượng đều có kích thước bằng với người thật, độ chi tiết cũng rất cao. Tụi mình vừa đi vừa ngầm thán phục. Đây là mấy món đồ lưu niệm mô phỏng theo tượng đất Nung được bày bán trong bảo tàng. Nhìn cũng hay ho ra phết. Tiếp theo tụi mình di chuyển tới tham quan bảo tàng chiến xa và ngựa bằng đồng. Bí mật của lăng mộ Tần Thủy Hoàng được phát hiện một cách tình cờ vào năm 1974 bởi một nhóm nông dân địa phương trong khi đang đào giếng. Đây cũng được coi là phát hiện khảo cổ quan trọng nhất không chỉ của Trung Quốc mà còn của cả thế giới trong thế kỷ thứ 20. Hình ảnh các cuộc khai quật được trình chiếu khá nhiều trong bảo tàng, và đây là mô hình toàn cảnh lăng mộ vua Tần. Trong bảo tàng này, nổi bật nhất là 2 cỗ xe ngựa chiến bằng đồng cổ được khai quật vào năm 1980. Nhìn gần mới thấy mức độ hoàn thiện và mức độ chân thực của 2 cỗ xe này thực sự quá khó tin. Từ cấu trúc cỗ xe, những chú ngựa cho tới những chi tiết nhỏ như dây cương hay chiếc ô tre cũng vô cùng tinh xảo. Người ta nói rằng đây là 2 cỗ xe đồng cổ đắt giá nhất thế giới, tương xứng với tuổi đời hơn 2.000 năm của chúng. Lăng mộ Tần Thủy Hoàng thực sự quá rộng lớn. Ông đã cho xây dựng một quần thể lăng mộ với cấu trúc như một hoàng thành, với các bức tường thành bằng đất vẫn còn dấu tích cho tới tận ngày nay. Giữa Lệ Sơn Viên và Binh Mã Dũng có một tuyến xe buýt miễn phí. Tụi mình cũng theo dòng người để di chuyển sang khu Binh Mã Dũng luôn. Mấy bức tượng dễ thương chưa này? Ngay khi sang tới cổng Binh Mã Dũng, tụi mình thực sự bị choáng, vì mặc dù giữa trưa ngày trong tuần nhưng lượng người tham quan vẫn quá đông. Lăng mộ và đội quân đất Nung Tần Thủy Hoàng đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1987. Tụi mình cứ đi một lượt các tòa nhà, cũng không biết sẽ gặp những gì trong đó. Khu vực này trưng bày các bức tượng đất Nung trông còn rất nguyên vẹn. Không ai nghĩ những bức tượng này đã hơn 2.000 tuổi đâu nhỉ. Gương mặt chiến binh ở đây thực sự được tạc rất chân thực. Một số các hiện vật tìm được cùng với binh đoàn đất Nung. Nhìn hoa văn thôi là biết tay nghề của người thợ thời xưa xuất sắc đến thế nào rồi. Để nói về Tần Thủy Hoàng thì ông là vị vua xưng đế đầu tiên của Trung Quốc, được sử sách miêu tả là một vị vua tàn bạo. Ông cho xây dựng rất nhiều những đại công trình để lại nỗi oán hận trong lòng nhân dân, bởi cái giá phải trả là rất nhiều mạng người. Trong đó, lăng mộ Tần Thủy Hoàng được xây dựng trong hơn 38 năm, từ năm 246 đến năm 208 trước công nguyên, và lấy đi sinh mạng của hơn 1 triệu người. Sau khi Tần Thủy Hoàng được chôn cất, toàn bộ những người tham gia xây dựng lăng mộ đều bị tàn sát nhằm để giữ bí mật vị trí của lăng mộ. Nghe thôi mà cũng thấy rùng mình rồi. Và địa điểm mà tụi mình ấn tượng nhất chính là đây, tòa nhà hố khai quật số 1. Ngay khi bước vào trong, hiện ra trước mắt tụi mình là hàng nghìn những bức tượng chiến binh bằng đất Nung đứng ngay hàng thẳng lối, giống như một đội quân luôn sẵn sàng chiến đấu. Tần Thủy Hoàng đã chôn cùng mình 8.000 tượng chiến binh đất Nung với tỷ lệ thực 100% để chiến đấu cùng ông ta trước những cuộc chiến dưới Hoàng Tuyền. Các bức tượng được sắp xếp giống hệt đội hình của một quân đoàn thực tế. Phía trước là bộ binh nhẹ, tiếp đến là bộ binh hạng nặng và cả các kỵ binh ở phía sau. Có tới 520 con ngựa chiến với kích thước như người thật. Mỗi chiến binh ở đây đều được khắc họa với một gương mặt khác nhau và độc nhất. Rất nhiều bức tượng vẫn đang trong quá trình phục chế, được xếp ở phía cuối tòa nhà. Nhìn xa cứ tưởng là các thương binh đang phải nằm cáng dưỡng thương ý.
Tụi mình vừa trầm trồ thán phục, lại vừa có đôi chút lạnh gáy bởi những bức tượng quá giống người thật. Không biết có biết bao nhiêu người thợ, người nghệ nhân đã phải chết sau khi tạo ra một kiệt tác như thế này. Ra khỏi khu binh Mã Dũng mà cảm giác rùng mình vẫn còn đây. Ở lối ra, tụi mình phải đi qua một khu chợ nhỏ bày bán các loại đồ lưu niệm, đồ ăn đặc sản nổi tiếng tại đây. Đúng là dân Trung Quốc luôn luôn biết cách để du khách phải móc ví ra chi tiền. Tụi mình ăn trưa trong một quán mì ngay khu chợ này. Món mì kiểu Tây An có sợi như sợi hủ tiếu vậy. Thêm topping là chút thịt bò, nước dùng thanh nên ăn cũng tạm được. Chú này có cách gọi khách rất độc đáo bằng cách múa mì. Đi tàu điện ngầm trở lại thành phố, tụi mình dừng ở ga Tháp Chuông, công trình kiến trúc nổi tiếng nhất tại trung tâm thành phố Tây An. Đây là trung tâm thương mại Khai Nguyên, góc nhìn từ đây sang Tháp Chuông cực hot. Tháp Chuông được xây dựng vào năm 1378 dưới thời Trung Nguyên Chương, vị vua lập nên triều đại nhà Minh. Ông luôn ấp ủ rời đô từ Nam Kinh về Tây An với mong muốn triều đại của mình cũng sẽ phồn thịnh như triều đại nhà Đường nên đã cho xây dựng tháp chuông và tháp trống. Tuy nhiên, thái tử kế vị lúc đó là Chu Tiêu đã qua đời sau chuyến đi khảo sát tới Tây An. Mất đi người con trai, Trung Nguyên Chương quá đau lòng và không bao giờ nhắc tới ý định rời đô này nữa. Tháp chuông có vị trí vô cùng đặc biệt khi nằm ở giữa ngã tư, nơi giao cắt của 4 tuyến đường chính nhộn nhịp ở trung tâm thành cổ. Ở đằng xa kia chính là tháp trống. Thời xưa, hai tòa tháp này được dùng để báo hiệu thời gian, đánh chuông vào sáng sớm và đánh trống vào buổi tối để báo hiệu lần lượt giờ mở và đóng cổng thành. Chiều hoàng hôn rực rỡ khiến cho hai tòa tháp lại càng thêm ấn tượng. Thực sự tụi mình rất thích Tây An, bởi ở đây có cảm giác quá khứ như trường tồn giữa sự đổi thay của thời thế, giữa sự tấp nập của thành phố hiện đại. Tụi mình lang thang một vòng quanh hai tòa tháp cũng là để chờ tới giờ thành phố lên đèn luôn. Wow, lại phải trầm trồ thêm lần nữa khi nhìn thấy tháp chuông và tháp trống cùng lên đèn. Sự rực rỡ và lộng lẫy lại được nhân lên gấp bội. Ánh đèn lại càng làm cho những đường nét kiến trúc của hai tòa tháp thêm rõ nét và sinh động hơn. Buổi tối có lẽ là khoảng thời gian Tây An trở về với hình ảnh quá khứ của một Trường An huy hoàng và rực rỡ. Lúc này cũng chính là lúc mà lượng người đổ về khu vực trung tâm thành cổ nhiều nhất. Khu vực quảng trường phía dưới tháp chuông có rất nhiều những cửa hàng lưu niệm và mua sắm. Nhiều cửa hàng còn rất xinh và nghệ nữa. Ngay phía sau tháp chuông cũng có một con phố vô cùng tấp nập. Tụi mình check map thì hóa ra đây chính là phố Người Hồi. Con phố này chính là minh chứng cho sự giao thoa văn hóa mạnh mẽ của thành Trường An xưa. Ngày thứ 3 khám phá Tây An, tụi mình dậy thật sớm rồi bắt đi tới thăm một ngôi chùa mang tính biểu tượng của thành phố này. Chùa Đại Nhạn. Buổi sớm ở đây cũng thanh bình và yên ả lắm. Tụi mình thấy rất nhiều các ông bà đang tập thể dục ngoài quảng trường. Tự nhiên thấy nhớ cái bầu không khí buổi sớm của Hà Nội ghê á.
Từ phía bên ngoài đã có thể nhìn thấy rất rõ tháp Đại Nhạn ở phía bên trong rồi này. Đây là một trong những địa danh lâu đời nhất ở Tây An, cũng như là tòa tháp gạch hình vuông kiểu gác mái được xây dựng sớm nhất vào thời nhà Đường, với quy mô lớn nhất ở Trung Quốc. Thực ra toàn bộ ngôi chùa này có tên là Đại Từ Ân, nhưng vì tháp Đại Nhạn quá nổi tiếng, thế nên người ta gọi luôn là chùa Đại Nhạn cho dễ nhận biết. Cảnh này sao thấy giống mấy khu công viên ở Việt Nam quá. Cổng chính của chùa Đại Nhạn nằm ở phía nam, giá vé vào cửa là 30 tệ. Tòa tháp Đại Nhạn được xây dựng để kỷ niệm sự trở về của trụ trì ngôi chùa, nhà sư nổi tiếng Đường Huyền Trang. Ông đã du hành về phía Tây qua con đường tơ lụa và đi khắp Ấn Độ trong 16 năm, khám phá quê hương của Phật giáo trước khi trở về với hàng trăm cuốn kinh Phật quý giá. Nhờ ông mà chúng ta mới có Tây Du Ký để mê mẩn mỗi dịp hè ngày trước á. Các gian nhà trong chùa được xây dựng rất chỉn chu, không khí cũng thanh tịnh và yên bình lắm. Tháp Đại Nhạn có 7 tầng và cao khoảng 65 mét. Kiến trúc của tòa tháp vô cùng đặc biệt, với những lớp gạch được xây dựng mà không sử dụng bất kỳ loại xi măng nào. Mặc dù vậy, tháp Đại Nhạn vẫn tồn tại qua rất nhiều trận động đất và chiến tranh. Ra khỏi chùa, tụi mình đi về phía quảng trường ngay trước cổng và nhìn thấy bức tượng của nhà sư Đường Huyền Trang. Góc ảnh này quả thực rất đẹp. Sáng nay dậy sớm nên chưa kịp ăn gì, tụi mình ăn trưa sớm với mì và cơm đơn giản ở một tiệm ngay phía ngoài chùa luôn. Khen ngon đấy. Ăn trưa xong, tụi mình quốc bộ sang phía công viên bên cạnh để đi tìm một góc chụp thần thánh. Đã có rất đông người đứng ở đây rồi. Ở đây có một bức tượng Phật ngồi thiền trên tòa sen. Khi đứng đúng hướng sẽ bắt được trọn vẹn cả bức tượng lẫn tháp Đại Nhạn ở phía xa trong cùng một khung hình luôn. Trong công viên này cũng có rất nhiều góc đẹp. Tụi mình dạo một lúc cũng kiếm được khá khá góc hay ho. Quay trở về homestay và nghỉ ngơi một chút, rồi tụi mình tiếp tục đi tới điểm tham quan cuối cùng tại Tây An, cũng là điểm nằm ngay cạnh homestay luôn. Đó chính là cổng Vĩnh Ninh, cổng phía nam của thành cổ Tây An. Để lên được cổng Vĩnh Ninh, tụi mình phải đi qua một hầm đi bộ dưới lòng đất. Đằng xa kia là Trung tâm Thương mại Quốc tế Vĩnh Ninh. Công trình này có kiến trúc mái tiêu biểu của Trung Hoa, hòa hợp với kiến trúc của thành cổ và là điểm check-in yêu thích của du khách. Từ góc này có thể nhìn ra tháp chuông ở đằng xa, cảm giác thật lạ khi hai công trình cổ lại được kết nối với nhau bởi một con phố hiện đại và sầm uất.
Thành cổ Tây An cũng được Chu Nguyên Chương, vị vua đầu tiên của nhà Minh xây dựng, là phần mở rộng của công trình từ thời nhà Đường. Khởi công vào năm 1370 và hoàn thành sau 8 năm. Công trình này có cấu trúc hình chữ nhật với tổng chiều dài chu vi là hơn 14 km, chiều cao thành là 12 m, độ dày là 15 tới 18 m. Phải đứng tại đây mới có thể cảm nhận được công trình này to lớn đến như thế nào. Thành cổ có 4 cổng chính ở 4 hướng, lần lượt là Trường Lạc Môn ở phía đông, An Định Môn ở phía tây, An Viễn Môn ở phía bắc và nơi tụi mình đang đứng là Vĩnh Ninh Môn ở phía nam. Trên thành có những xe hàng theo kiểu cổ trang, bày bán những món đồ lưu niệm rất xinh. Vốn dĩ cổng Vĩnh Ninh đã bị tàn phá trong cuộc nội chiến chính trị ở Trung Quốc vào năm 1926. Vào năm 2014, sau một quá trình phục dựng nghiêm túc, cổng thành đã được mở cửa trở lại. Những tòa nhà nằm dọc thành cổ cũng được xây dựng đồng bộ theo lối kiến trúc Trung Hoa cổ đại. Mỗi mái nhà, mỗi ô cửa sổ, từng chi tiết đều khiến tụi mình như đang trở về quá khứ của hàng trăm năm trước vậy. Trên thành cổ còn có dịch vụ cho thuê xe đạp. Tình cờ bắt gặp một bạn nữ đang đánh đàn tranh trên thành này. Cảnh thành phố lúc giáng chiều cũng đầy thơ mộng. Rời thành cổ, tụi mình đi bộ về lại homestay. Quầy hàng này bán dưa hấu to nhất Trung Quốc luôn á. Đi qua cổng thành mà gặp ngay nắng hoàng hôn vàng óng, sao mà nỡ bỏ qua bây giờ. Tụi mình chưa về vội mà ngồi lại đây ngắm cảnh thành phố đôi chút. Không hiểu vì sao mọi chi tiết, mọi hành động, dù đơn giản đến đâu cũng đều trở nên đẹp hơn dưới nắng hoàng hôn. Vậy là hành trình khám phá con đường tơ lụa Trung Hoa của tụi mình cũng đã đi đến hồi kết rồi. Hy vọng series vlog lần này đã giúp mọi người có cái nhìn mới về cảnh vật, văn hóa và con người đất nước Trung Quốc. Nếu yêu quý những hành trình của tụi mình, mong rằng bạn có thể bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh của tụi mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều và hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo.